Đảng Điện lực miền Trung lên tiếng vụ cháy 40 xe điện du lịch. Lãnh đạo trường Cao đẳng Điện lực miền Trung vừa lên tiếng về vụ cháy xảy ra trong khuôn viên nhà trường khiến 40 xe điện du lịch bị thiêu rụi. Theo đó, nơi xảy ra vụ cháy là khu vực công ty cổ phần Cosepco Hội An mượn tạm của trường Cao đẳng Điện lực miền Trung (CEPC) trong một thời gian ngắn để đỗ xe điện. Vào ban đêm, theo CEPC, ngay khi xảy ra cháy, nhân viên của trường lập tức báo cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ và cùng phối hợp chữa cháy. Vụ hỏa hoạn gây thiệt hại một số xe điện của công ty cổ phần Cosepco Hội An. Khu vực để xe điện độc lập với các khu khác nên không thiệt hại về người và tài sản của nhà trường. CEPC là trường cao đẳng công lập chịu sự lãnh đạo, quản lý toàn diện của Tổng công ty Điện lực miền Trung, sự quản lý nhà nước về giáo dục của Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội và các bộ, ngành liên quan. Như báo Sức khỏe và Đời sống thông tin, khoảng 5 giờ 50 phút cùng ngày, nhân viên bảo vệ của trường Cao đẳng Điện lực miền Trung trên đường Nguyễn Tất Thành, phường Tân An, thành phố Hội An, Quảng Nam phát hiện khói bốc lên nghi ngút tại khu vực bãi đỗ xe điện nằm ngay trong khuôn viên nhà trường. Tiếp nhận thông tin, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Bắc Quảng Nam đã điều động hàng chục cán bộ, chiến sĩ cùng nhiều xe chữa cháy có mặt tại hiện trường. Chữa cháy, sau 30 phút nỗ lực dập lửa, đám cháy mới cơ bản được khống chế. Thời điểm phát hiện hỏa hoạn, một số nhân viên của nhà trường đã phối hợp đưa được 12 xe ra ngoài, trong đó có 6 xe bị hư hỏng, còn lại 40 xe bị thiêu rụi. Đây là những xe điện du lịch của doanh nghiệp tư nhân. Họ thuê mặt bằng trong trường để làm bãi đỗ xe. Ông Đinh Hoa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Tân An cho biết. Thường trong vụ cháy 40 xe điện du lịch ở trường Cao đẳng Điện lực miền Trung, cần xác định chủ xe có mua bảo hiểm hay không, loại bảo hiểm là gì và nguyên nhân của vụ cháy. Để biết chính xác ai sẽ là người có trách nhiệm bồi thường trong vụ cháy tại bãi đỗ xe điện nằm ngay trong khuôn viên trường Cao đẳng Điện lực miền Trung, như pháp luật online vừa thông tin, sáng mùng 8 tháng 5, ông Đinh Hoa, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Tân An, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam đã xác nhận trên địa bàn phường vừa xảy ra vụ cháy lớn làm hàng chục xe điện du lịch bị thiêu rụi. Khoảng 5 giờ 50 phút cùng ngày, nhân viên bảo vệ của trường Cao đẳng Điện lực miền Trung, đường Nguyễn Tất Thành, phường Tân An phát hiện khói lửa bốc lên nghi ngút tại khu vực bãi đỗ xe điện nằm ngay trong khuôn viên nhà trường nên trình báo cơ quan chức năng. Tiếp nhận thông tin, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Nam khẩn trương cử hàng chục cán bộ, chiến sĩ cùng nhiều xe chữa cháy khẩn trương có mặt tại hiện trường. Sau 30 phút nỗ lực dập lửa, đám cháy mới cơ bản được khống chế. Qua kiểm kê ban đầu, có khoảng 40 xe điện du lịch bị thiêu rụi. Theo ông Hoa, thời điểm phát hiện hỏa hoạn, các nhân viên nhà trường đã đẩy được 12 xe ra ngoài, trong đó có 6 xe hư hỏng. Tài sản bị cháy thuộc sở hữu của doanh nghiệp thuê mặt bằng trong trường làm bãi đỗ xe. Hiện nguyên nhân vụ hỏa hoạn đang được điều tra làm rõ. Tuy nhiên, vấn đề được nhiều người quan tâm lúc này đó là trách nhiệm bồi thường thiệt hại TNBTTH trong vụ việc này sẽ như thế nào. Theo quy định hiện hành, chủ xe cơ giới như ô tô, mô tô 2 bánh phải mua bảo hiểm bắt buộc trách nhiệm dân sự TNDS. Theo điều 5 Nghị định 03/2021 thì phạm vi bồi thường thiệt hại khi mua bảo hiểm bắt buộc trách nhiệm dân sự gồm thiệt hại ngoài hợp đồng về sức khỏe, tính mạng và tài sản đối với bên thứ ba do xe cơ giới gây ra, thiệt hại về sức khỏe, tính mạng của hành khách do xe cơ giới gây ra. Ngoài bảo hiểm bắt buộc trách nhiệm dân sự, chủ xe cơ giới còn có thể mua thêm bảo hiểm vật chất xe. Đây là hình thức bảo hiểm tự nguyện và sẽ bồi thường cho chủ xe cơ giới trong một số trường hợp như xe bị va chạm gây hư hỏng, mất cấp, cháy nổ. Trong trường hợp xảy ra sự kiện được bảo hiểm, doanh nghiệp bảo hiểm DNBH sẽ bồi thường cho bên được bảo hiểm chủ xe cơ giới theo hợp đồng và có quyền yêu cầu người thứ ba bồi hoàn số tiền bảo hiểm mà doanh nghiệp bảo hiểm đã bồi thường cho người thứ ba gây ra. Theo quy định tại điểm E khoản 1 điều 17 Luật Kinh doanh Bảo hiểm năm 2000 sửa đổi, bổ sung năm 2019. Cạnh đó, khoản 1 điều 49 Luật Kinh doanh Bảo hiểm cũng quy định, trong trường hợp người thứ ba có lỗi gây thiệt hại cho người được bảo hiểm và doanh nghiệp bảo hiểm đã trả tiền bồi thường cho người được bảo hiểm thì người được bảo hiểm phải chuyển quyền yêu, còn người thứ ba bồi hoàn khoản tiền mà mình đã nhận bồi thường cho doanh nghiệp bảo hiểm. Như vậy, theo các quy định hiện hành thì quyền yêu cầu bồi thường của người được bảo hiểm, chủ xe cơ giới được chuyển cho doanh nghiệp bảo hiểm để tiến hành yêu cầu người thứ ba có lỗi trong việc gây ra thiệt hại bồi hoàn sau khi doanh nghiệp bảo hiểm đã thanh toán cho người được bảo hiểm. Trong vụ cháy trường Cao đẳng Điện lực miền Trung, nếu chủ xe cơ giới có mua bảo hiểm xe thì cần phân biệt đó là bảo hiểm bắt buộc hay bảo hiểm tự nguyện. Trường hợp chủ xe cơ giới chỉ mua bảo hiểm bắt buộc trách nhiệm dân sự thì không ảnh hưởng gì đến trách nhiệm bồi thường thiệt hại của người gây thiệt hại, người có trách nhiệm trực tiếp quản lý xe hoặc người có lỗi gây ra đám cháy. Bởi lẽ, đối với loại bảo hiểm này, doanh nghiệp bảo hiểm chỉ bồi thường thiệt hại cho bên thứ ba do xe cơ giới gây ra. Điều này có nghĩa là người có lỗi gây ra đám cháy sẽ trực tiếp bồi thường thiệt hại cho các chủ xe trong trường hợp này. Còn đối với trường hợp chủ xe có mua thêm bảo hiểm vật chất xe, bảo hiểm tự nguyện thì chủ xe yêu cầu doanh nghiệp bảo hiểm bồi thường cho mình. Sau khi doanh nghiệp bảo hiểm đã trả tiền bồi thường cho chủ xe, doanh nghiệp bảo hiểm sẽ có quyền yêu cầu người có lỗi gây ra đám cháy bồi hoàn cho mình khoản tiền đã bồi thường trước đó. Lưu ý thêm là trường hợp thiệt hại xảy ra do sự kiện bất khả kháng thì doanh nghiệp bảo hiểm là đơn vị phải bồi thường cho chủ xe cơ giới. Doanh nghiệp bảo hiểm không có quyền yêu cầu người có trách nhiệm trực tiếp quản lý xe bồi hoàn. Do người này không có lỗi trong việc gây ra thiệt hại nên được miễn trừ trách nhiệm bồi thường thiệt hại. Như vậy, trong vụ cháy này, để xác định chính xác ai là người có trách nhiệm trực tiếp bồi thường thì phải căn cứ vào việc chủ xe có mua bảo hiểm xe hay không, mua loại nào và nguyên nhân gây ra vụ cháy.